Please return to your seat. Mời quý vị trở về chỗ ngồi. We'll have a liberal lecture for you. Nói pháp cho quý vị nghe. People don't realize it. Mấy người đi học thì không biết. These instructional talks are very, very important part of your training. Cái buổi nói pháp nó quan trọng, rất quan trọng cho quý vị. Because it enables us to address your questions or concerns. Tại vì giúp chúng tôi có cơ hội để mà giải đáp những thắc mắc, những cái nghi vấn của quý vị. Your skepticism, what you're unsure about, okay? But also, it's very important. It also allows us to teach you, to share with you more knowledge and secrets about Chan. Thứ nhì nữa, cũng không kém quan trọng là giúp quý vị nghe được những cái bí mật, những cái bí quyết của thiền mà quý vị đã kiếm trong sách không có, hoặc là quý vị so you have these secrets that's passed on from teacher to pupils, là những người thầy đặc biệt truyền lại cho những cái đệ tử của họ. And finally, a very, very important thing, và cuối cùng rất là quan trọng, it helps you identify your erroneous prejudices. Chuyện rất là quan trọng, giúp quý vị thấy những cái thành kiến của mình. Prejudices are these beliefs you have. They're so erroneous. They are not good for you. Những cái thành kiến, những cái tên nó nói đó, cái danh từ nói là những cái mà quý vị những cái tư kiến quý vị có và nó sai lầm, nó rất tai hại cho quý vị. You have these prejudices that prevent you from making progress. Quý vị có những cái ví dụ. Vì có những cái thành kiến nào mà khiến quý vị không tiến bộ được. That's why if you have these prejudices, you hang on these prejudices, you may meditate, okay? And if you know how to meditate properly, mà nếu như quý vị có những thành kiến nào mà biết cái phương pháp thiền đúng, okay? Eventually, you will be able to identify your own prejudices and undo your own prejudices. Thì trong tương lai, quý vị có thể có cơ hội, nếu quý vị thiền mà tiến bộ, có cơ hội để mà nhận ra được những cái thành kiến sai lầm này và gạt bỏ những thành kiến sai lầm này. Whereas if you listen to the lecture, we can help you identify these prejudices a lot quicker. Ngược lại, nghe những cái buổi pháp như vậy nó có vẻ hời hợt. It may be casual talk. It sounds very casual to you. Actually, it's designed to handle, to point out your prejudices. Thực ra nó đang cái buổi nói như vậy giúp quý vị một cái công dụng giúp quý vị thấy những thành kiến của mình. Okay? If you weren't having these instructional talks, nếu có những cái buổi nói như vậy, if you're lucky, okay? If you, well, put it this way, put it in positive terms. Nói một cách nó xôm hơn. If you're lucky, you are able to undo your prejudices from listening to the talks. Những khi quý vị nghe mà gạt bỏ những thành kiến, it might save you years or decades of meditation practices. Những cái thành kiến nó có thể giúp nghe mà gạt bỏ được. Thì quý vị có thể giúp quý vị đỡ tốn thì giờ là có thể tốn 10 năm, 20 năm mới thấy được cái thành kiến này. So in fact, when we meditate, when the Chan masters, những cái vị thiền sư, you know why they continue to meditate after they understand meditation? Quý vị biết tại sao những cái vị thiền sư họ vẫn tiếp tục thiền mỗi ngày? They meditate every day. Even though they understand meditation already, they mastered meditation already. And master is one such example of a person. Những vị thiền sư, những sư phụ thầy đó, vị thiền sư đắc đạo rồi, hiểu phương pháp thiền, mỗi ngày vẫn thiền, để làm cái gì?
to identify their prejudices, để nhận ra được cái thành kiến của họ. Even they have prejudices, they need to identify. Họ phải nhìn thấy thành kiến của họ. Did you know that? That's point number 2. Another secret you didn't know about. Đó là cái điều thứ nhì mà thầy mới nói, là cái bí mật mà quý vị không biết được. You will not find this in any books. They meditate in order to identify their prejudices. After they heal the body. Những cái vị thiền sư này, vị tổ sư đó, họ thiền để mà nhận thức ra được cái thành kiến của mình, sai lầm của mình sau khi chữa bệnh, tự chữa bệnh. They heal themselves. Just like you, when they teach, giống như quý vị, when you go to work, you ruin your health. Same thing. When they teach meditation, they ruin the health. Còn giống như vị thiền sư vậy, cái vị đi làm việc á, là hại sức khỏe mình. Yes, agree. When you go to work, you ruin your health, aren't you? That's how we all earn our money, our keep. You go to work and we pay the price with our health. Yes. Ai đi làm việc cũng bị tổn cái sức khỏe của mình. Same with these chant masters. They teach meditation, they ruin the health. Mấy thiền sư họ cũng là dạy thiền, cũng là đang tổn hại sức khỏe của mình. That's why they need to meditate to recover. Nên họ phải thiền để mà chữa bệnh lại. So much more your cases. Quý vị còn phải cần hơn họ nữa. See, they help themselves very quickly. It takes you a lot longer to help yourself. Cái nhiều thiền sư họ thiền, họ chữa bệnh rất là lẹ. Okay? Còn cái vị chữa bệnh, cái vị chậm dễ sợ lắm. Mà cái vị không chịu thiền, and then they meditate every day. You don't meditate every day. Cái vị là cần chữa bệnh mà không chịu thiền mỗi ngày. Người ta là thiền mỗi ngày, ta biết chữa bệnh. Okay? So today's theme is your health, your well-being. Ngày hôm nay tôi nói về cái đề tài là cái sức khỏe cái vị, với what's welfare in Vietnamese? I forgot. Welfare in Vietnamese? Well, welfare. All right. I have a voice translator here. Let's see. Just a minute, folks. They harass me all the time. These free apps. When it's free, then they harass you. Yeah. Okay, let's see. It's from French. I have to change it to. Never mind. It takes too long to try to figure it out. Okay, never mind. I don't have a right language set up here. When you're sick, khi bị bệnh, you can go to the east. The Western approach is they look at the isolation and they look at the problem areas. Cái vị bệnh thì tới bác sĩ Tây phương thì ta nhìn từng cái một cái phần thôi. So they look at an organ maybe, okay, and they fix the organ, okay. Họ nhìn một cái cơ quan đó, họ tới chữa cơ quan, cut it off, maybe cắt nó, dạ rồi. Whereas Eastern medicine, they look at more holistic, they look at the whole system, the whole body. Ngược lại, cái bên Đông phương ta nhìn cái hệ thống đó, right Kim? Kim is an Eastern medicine practitioner here. She training Eastern medicine. And please correct me, I'm wrong. I open my mouth, I talk a lot of things, and don't believe them, please. Sometimes I go crazy. I speak without any substantial facts. Thầy nói những cái nói tầm bậy thôi. Cái vì cái trật cái sửa giùm thầy, sửa lưng giùm thầy. I will not be offended if you correct me, okay, at all. I'm learning just like well, I'm rehearsing on you first before I get my doctorate.
Thầy cũng tập với quý vị thôi. That's why the class is free. Nó miễn phí. So anyway, Eastern medicine is the holistic. Cái Đông phương thì nhìn cái hệ thống rồi. Because it's based on these principles. By the way, Eastern medicine, the Taoist is based on the Taoist principles. Cái y khoa Đông phương nó dựa trên cái lý thuyết của nhà Tào giáo. So the better Eastern medicine practitioners, doctors are actually Taoist based. Okay, thành những cái người mà thầy thuốc Đông y mà giỏi thường là theo cái pháp đạo giáo hết. Yes? Because the Tao is very strong in chi. Cái người đạo giáo rất giỏi về cái khí. Chi is what circulates throughout your body, you see? That's the whole system right there. Cái khí là cái nó vận chuyển khắp cơ thể của quý vị. Okay? And the Taoists understand it very well. Đạo giáo rất giỏi về cái khí đó. So their premises is three components, có 3 cái phần. Ý, dẫn khí, dẫn huyết. Okay? The Taoist, is that right? The Taoist beliefs, I'm not Taoist practitioner, that's why I always look around and see if anyone would correct me. My prejudices. The Taoist, the principle is your will, okay, or your attention, or your will, okay, your will or your attention, your intention leads the chi, which leads the blood. Ý dẫn khí dẫn huyết. So I learned about that several years ago. 7 năm trước tôi học về cái đó. Several years ago, I decided to try it. Thì 7 năm trước thì mới quyết định và thử. I don't recommend you do this. Okay, thầy nói cái gì cho vui, kể cái gì cho vui, đừng bắt chước. I decided that my arm here has a problem, so I said, so cái tay thầy nó có vấn đề. So I said, let me use this thing to heal myself. Thành mới dùng cái lý thuyết là để mà tự chữa. See? So I figured that if I lead in what I need in order to heal myself, to bring more blood to it. Yes? Thầy muốn chữa là mình đem máu nó nhiều á. Right? Agree? Based on that principle, you heal, you're not well because blood doesn't get there, and that's why your body, your organs doesn't have enough nutrition, and so on, so on. Okay, thì biết máu không tới thì cơ thể bắt đầu nó bị héo mòn từ từ. Right? So I figured that me bring more blood to it, thành mình chữa mình bằng cách mình đem máu nó tới đó. Okay? So how do you bring blood to it? By bringing chi to it, right? Nếu theo cái lý thuyết đó thì mình muốn máu nó tới đó thì mình dùng cái khí, nó đẩy khí tới đó. How do you bring chi there? By focusing on the problem spot. Mà muốn đem cái khí tới đó thì mình chú ý tới cái chỗ mình muốn đem cái khí tới. So far so good? Can you follow me? Well, okay. Hello, anyone awake? Okay. So I did that. I sat down. Okay, and I focus on my arm, this problem area. Then tôi ngồi xuống thì chú ý tới cái tay chỗ này. Okay, and I focus for half an hour, ngồi chú ý này. And I said, all I did is I focused on that, and my intention was to bring more blood there. And cố ý là đem cái máu nó tới đó. You know what happened after half an hour or so? Biết gì xảy ra hả vậy? From my vein, certainly it started branching out another, you know the blood, the vessel, the vein actually appears on the skin. Okay? Quý vị thấy cái thành từ cái mạch máu này, I can see the blood being formed, going towards that.
I form a new big vein. Thì thấy cái mạch máu nó phồng ra, một cái mạch máu mới nó phồng ra từ cái mạch máu lớn ở cái tay này. There's a vein that goes down, whatever that thing is, and it goes down up down your arm. So I focus. So you see the vein, another vein appearing from a vein branch going from the main artery to the problem area. So the model is correct. Thành thầy chứng minh đó, mà từ chữ chứng minh thấy đó là cái nó đúng. Ý dẫn khí dẫn huyết. The model is right. The will or the focus will bring in the chi and will bring in the blood. That's how you heal yourself. Chữa bệnh như vậy đó. So if you have a cold, usually they come in here and you have a sore throat. Yes? Cái vị bị cảm. Cảm là cái chỗ này, right? Very often, even when it gets hot, you can get a cold as well. Yes? All you have to do is go to the beach at night, and all that wind blows at you, and you're not warm enough, you catch a cold. Guaranteed. Even today, in hot days. Okay? Ngày nóng mà quý vị, ngày lạnh mà cái vị ra ngoài biển, gió thổi mạnh một cái là cái vị nó nhập cái vị là cái vị cảm ngay lập tức. Okay? So you can heal yourself by sitting down and meditate. Quý vị có thể chữa bệnh bằng cách là ngồi xuống thiền mà chú ý vào cái cổ. Okay, you look it. That's what I do. Okay, that's what I used to do when I first started 20 years ago. Lúc trước thầy cảm, I used to be sick, have a cold at least once a month. Lúc trước thầy thường bị cảm ở nhất một tháng một lần. Since I started working, khi mà bắt đầu làm việc I started working a long time ago. I would get a cold once a month. Khi bắt đầu đi làm việc là một tháng bị cảm một lần. All year round, every single year. Okay. So when I first started 20 years ago to meditate, I learned about that. So I was told that meditation heal the cold. Trước 20 năm trước, thầy học là thiền là biết là được dạy rằng là cái cảm mấy người thiền sinh đi thiền để chữa được cái cảm. So I focus. As soon as we realize that I'm catching a cold, I would sit down, cross my legs, and look it, focus in this area. Thì lúc trước thầy khi bắt đầu cảm một cái là xếp bằng lại, xong ngồi chú ý rất là mạnh vào cái cổ, cái chỗ nó bắt đầu nó đau đó. And I neutralize and stop the cold. I would recover, within 12 hours instead of a few days to a week. Làm như vậy thì hết bệnh, ngồi trong 12 tiếng hết bệnh, thay vì tốn mấy ngày cho tới một tuần mới hết bệnh. Okay? So you can heal yourself. Cái thiền giúp quý vị chữa bệnh được. Yes? All right? Any questions? That you can do. You can try it yourself. If you have a cold, as soon as you realize you have a cold, it's the onset of a cold. Khi bị mới bắt đầu bị cảm, okay, I strongly urge you to cross your legs. Don't even bother taking, whatever, the over-the-counter medication you have, Theraflu, whatever those things, aspirin, whatever. Just meditate. That's all you need. Cái vì mới bắt đầu mà cảm, thay vì uống thuốc, ngồi xuống thiền là nó hết ngay. Okay? Just focus intensely on the problem area. It will nuke it. Because cold is a yin illness. Tại sao như vậy? Tại vì cái cảm là cái bình hàn. Cái vị chú tâm như cái vị đem cái nhiệt vào, nó đốt cái hàn hết. So when you focus on the problem area, you bring heat to the cold area. That's why it dissipates the cold. It's very natural healing. Nó rất là tự nhiên. You don't need medication for cold. And please don't sue me if you die. Đừng có kiện vậy. Just a theory. Again, I speak nonsense. I deny myself. Okay, I refute myself. Okay, thầy là I'll be the first one to say no. I'm an idiot. Don't believe me.
It doesn't offend me at all. Okay. I speak a lot of nonsense. All right, try that. It's really very, very effective. Okay. And Kim can teach you a few more tricks. Anyway, so the principle is that if you increase your chi, you will increase your well-being. Nói cách khác, nếu khi quý vị mà vận chuyển nó đều thì quý vị sức khỏe nó dồi dào hơn. Okay, the chi circulates everywhere. Khi nó vận chuyển khắp cả người quý vị. So it heals not only you only physically but also mentally. Khi nó vận chuyển không những nó chữa những cái bệnh của cái thân quý vị, nó còn chữa cái bệnh của tâm quý vị nữa luôn nè. Okay, any questions? Hỏi thắc mắc gì không? Now, yes. Bạn con ở bên Úc á, bây giờ ngồi thiền là cái bệnh là mỗi lần ngồi thiền là nghe thầy giảng pháp, xong rồi bây giờ cái bệnh ngứa của cổ là hết, với lại cái nóng mặt chân trước đây bác sĩ còn muốn điều trị được, bây giờ cũng tự động hết. Nóng gì? Bị cái nóng gì đó thầy đây, nên cái chân nó cứ ngứa, rồi cái trong cái máu nó bị cái gì mà ngứa còn cơ thể. She says her friend from Australia who that she taught how to meditate, and she follows our Chan class, our instructional talks, and she meditates regularly now. Before was a struggle for her. Bạn cô Ti là bên Úc á, là được cô Ti chỉ cách thiền á, ngồi kiết già, and và theo dõi cái lớp thiền của mình, tự thiền bên kia. Thì bây giờ cái ngứa ở trong người nó hết, ngứa nó gì đâu, nó ngứa nó chân hả? She has heat in her legs and itches in her legs, and meditation made it go away. Cái thiền nó giải quyết xong rồi. The itchiness, why do we itch, Kim? Tại sao mình ngứa, cô Kim? Thường là do cái gan. Itchiness, usually you have a liver problem. Thường nó ngứa là tại vì cái nóng phải không? The heat, you feel heat and itchiness. You see, this is free professional advice for you. Ngày nay mình hiền lắm, mà có cô này, cô giúp quý vị, cho quý vị những cái biết mà phải trả tiền. Mới được biết. So you have heat and itchiness. It's an indication, a general indication that there's something wrong with your liver, bệnh gan. Cái ngứa với cái nóng là cái bệnh gan. Okay? Bác sĩ bên Úc nói nhưng mà cái ngứa đó nó lên cái não là cổ sẽ. And the Australian doctor says that if in Australia, I don't know. He says that if the itchiness goes to her brains, she would probably die. Mà nếu như bệnh ngứa nó lên óc thì có thể bị chết đó, không chơi đâu. Okay. So and now with meditation, the itchiness went away and the heat went away. Nhờ cái thiền mà hết ngứa, mà hết cái nóng, meaning that the liver is healed, có nghĩa là cái gan nó được chữa. You see that? Just meditation. And not only that, by the way, what she doesn't know, các quý vị không biết nữa đó. What she doesn't know that it's never the liver alone. Cái vị không biết, bác sĩ không biết, cái người bên đạo giáo cũng không biết nữa đó. Even the Eastern medicine doctors don't even know that. Ngay bên bác sĩ đông y cũng không biết nữa đó. It's never the liver alone. Không bao giờ nó bệnh gan của mình. It's always a host of problems with the various organs. Thường những bệnh đó, là bệnh đủ cái loại bệnh, nó đủ chỗ hết, không vào một chỗ. It's never one, never. Okay.
The one that you detect, the Western, Eastern medicine doctors detect, những cái bệnh mà bác sĩ Đông y và Tây y mà họ thấy được á, is only one visible manifestation, chỉ là một cái nó hiện tượng ra thôi. Okay? There's a lot more going on behind the scene. Nó còn có nhiều chuyện xảy ra lắm. Okay? They, for example, when you send out an army, do you send out only the front vanguard? You send out the entire army. You see? Giống như cái vị đánh giặc vậy đó. Cái vị đánh là gửi cái tiền phong đi trước là chỉ thấy cái tiền phong. You only see the enemy, only sees the vanguard. Okay? They don't realize the whole army is coming. Họ thường thấy cái tiền phong, họ chưa thấy là cái một cái đại quân đó nó đang dẫn tới. Okay? There's many branches. You have the ninjas, you have the Batman, and so on. All kinds of people in the army. Đủ thứ hết. Right? Agree? You never, you have a major war, you don't send just one army, one kind of army. You send the Navy, you send the Air Force, you send the Army, you send everyone, right? Paratroopers and everyone. Có lính nhà dù, có lính xe sắt, rồi lính máy bay rồi, chứ đâu phải phi công, chứ đâu phải là cái gì đánh một người đâu. Okay, the same thing. You only see one manifestation. It's never one front. It's several fronts. To address one front alone is not enough. Là quý vị mà nếu chữa một mặt trận thôi, quý vị chưa đủ. Okay, expect another one to surface after the first wave. In meditation, you do chant, you fix the whole thing at the same time. Ngược lại quý vị thiền đó, quý vị chữa hết tất cả cơ thể của mình. So far so good. Enough secrets for today. I think, that's worth your driving here, isn't it, so far? You want to make it worth your while, that's about it. And then, okay, I know some of you have a long drive. Tôi biết có nhiều người lái xe rất là xa. Anyway, another thing I tell you that's also funny is that I know we have a temple doctor who's now retired, who's excellent. Trước có một ông thầy thuốc mà của chùa rất là giỏi. His family has been in this Eastern medicine thing for 7 generations. Họ chữa bệnh đã 7 đời rồi. Okay? And they have their own traits. Họ chữa đủ thứ. They use acupressure. Họ dùng điểm huyệt. They use all kinds of herbs. Thuốc họ cũng biết nữa. And and one thing, so that doctor, he one day came to me because he was fixing my brother. Hồi đó ông đang chữa bệnh của em của thầy. And so he heard of me. Rồi ông mới nghe em thầy kể là thầy ở nhà thầy. He heard that I used, this is about several years ago, mấy năm trước. And he heard that I was just meditating at home. I didn't do anything. Biết là thầy chỉ ngồi thiền để không làm gì hết á. Okay, vô tích sự. I was really a parasite. My brother's girlfriend walked into the front door, and I was sitting in the living room there. Thầy đang ngồiในphòng khách đó. Thì bồ của em của thầy đó. I was living in his house, by the way. I was a loafer. Nó vô tích sự ở nhà. Yeah. He gave me room for me to meditate. Ông cho thầy một cái phòng để ngồi thiền thôi. And I was sitting in a living room there. Đang ngồi thiền, watching TV, quay TV. She walked in. She has her own key. And just two of us, two men living together. There's no women coming to the house. Thường không có phụ nữ nào tới nhà hết. One day she walked in with her own key. And she looked at me. And she told herself, what a parasite. That's what his girlfriend told me. Thầy đang ngồi đó quay tivi mà cô mở cửa, không biết sao có chìa khóa, cô vô tự động cô vô, cô mở cửa, cái nhìn thầy một cái là cái óc nó khinh lên, nó nói là
cái ông thầy tu là đồ ăn bám. And I never forgave her for that after that. Mà thầy thù cô thì bây giờ vẫn còn thù như thường. But it gave me one reason to move out eventually. Đó một cái lý do thầy cuối cùng thầy bỏ đi. Anyway, actually he evicted me as a matter of fact. Actually, thì sau này ông đuổi thầy nhưng mà thầy bỏ đi. I couldn't leave him. Thầy bỏ cũng được. Mà hên sao ông đuổi thầy ra. Luckily for me, he kicked me out. Anyway, that's a different story. So this guy here was healing him. Là cái ông thầy thuốc đang chữa bệnh cho em thầy. And he heard I was meditating every day. Nghe thầy thiền thầy có ngày. So he came to pay me a visit. And thầy, ông mới thăm thầy, ông xin phép thăm thầy. And he says, my practice is Taoist. And tôi là thầy thuốc theo đạo giáo. And he very polite. He says, I'm here today because I heard your brother heard about you through your brother, who's one of my patients. Nói là tôi tới đây con tới đây tại vì em của thầy giới thiệu con tới, nói nên tới gặp thầy nói chuyện cho vui. And so I came here, and now I see you. I'm going to ask for a favor from you. Thì ông mới nói là ông mới xin phép thầy một chuyện. He said, sure, no problem. What do you want? And he says, I was penniless. I'm not afraid. You can ask me anything. Hồi đó thầy không có một xu gì hết. Thầy ai muốn hỏi xin như thầy cũng cho hết đó. Mình không có tiền, mình đâu có sợ đâu. He says, I'd like to take a look at you. Ông nói là ông xin phép thầy nhìn được thầy. Okay. He says, I've been researching for 10 years now on the đan điền. Con đã nghiên cứu về cái đan điền 10 năm rồi. Okay? So I've looked at the đan điền of all of my patients and my father's patients all these years. Và con đã nhìn thấy những cái đan điền của những cái bệnh nhân của cha con và của con đã bao nhiêu năm trời rồi. I've seen them all. And they are fascinating. Cái đan điền nó tuyệt vời. He said, I saw all kinds of đan điền. You know what đan điền is? Oh, that's a navel, around the navel area. The Taoists, the practice of đan điền. Cái tụi bên đạo giáo họ luyện đan đó. Okay? Luyện đan. Okay? Tiếng Tàu là luyện đan. Họ luyện đan. They practice, they develop a đan điền. Mở cái đan điền. Okay. So he said, I heard about you and you are a Buddhist monk. Okay. I've seen a lot of Buddhist monks are my patients as well. Ông nói ông gặp rất nhiều người thầy bệnh nhân là người sư tới ông rồi. I saw all the đan điền. I want to look at your đan. Tôi xin phép nhìn cái đan điền của thầy. Said, okay, sure. Look. Muốn nhìn. Okay. So he sat down. Ngồi xuống. Okay. Okay. So I was sitting on the sofa. Thầy ngồi in the living room. Okay. Ngồi trên cái salon đó. And he sat in front of me. Okay. About from here to where Senchi is sitting. Từ đây tới đến chỗ cái thầy hiện giới ngồi đó. And he crossed his legs in full lotus. Vào xếp bằng. And you can tell this guy here doesn't get in full lotus very often. Thầy thấy ông này nhìn kiết già ngồi nhìn nó không nhìn thường. You can tell he sits only in half lotus. Nhìn biết cái ông chỉ nhìn bán già thôi, không chơi kiết già. But when he wanted to take a real good look, instead of going half lotus only, he would get into full lotus. Mà khi mà muốn cần nhìn cho chắc á, thì ông vào cái thế lắp vào cái kiết già nữa, tức không ngồi bán già. Because his full lotus is kind of a little bit awkward. The leg is not, it's kind of stiff. Cái người mà ngồi kiết già không quen đó, cái chân nó hơi cứng. Whereas the first half is very fluid. Thầy liếc thầy biết ngay là lúc mọi người vào, bất cả cái chân đầu tiên vào chân rất là lỏng.
Mà cái chân bắt đầu nó bắt lên đó, cái chân nó cứng. So when they first bend the first leg, it's kind of fluid, so you can tell it's half lotus, right? The second leg, so you bend it up, is very stiff, so you can tell right away it's not full lotus. They sit normally. That's how you can tell. Huh? That's how I can tell. Okay? Là cái chân thứ gì bắt lên nó cứng, hơi cứng, biết nó rõ ràng đó, nó cái chân đầu nó lỏng hơn nhiều. You can tell the first leg is a lot more supple, second leg is a lot stiffer. So you can tell that it's not his normal position. Okay? But when in my presence he wanted to look at me, he decided he had better get into full lotus. Khi mà ông muốn nhìn cái đan điền của thầy, ông quyết định phải nhìn vào cái kiết già, nhìn nó rõ hơn. Okay? So he get into full lotus, sat down, he started breathing, and he closed his eyes. Bắt đầu thở. Okay? And then he closed his eyes. Very serious face. Cái mặt nó hung, mặt nghiêm vậy sao? Okay? Very, very serious face. And his face kind of whitened. Cũng như cái mặt nó bệt. And he opens his eyes. Look at me, close again. Ông mở trừng mắt nhìn thầy, sao ông nhắm mắt lại. And he unbuckled me đây, lập tức buông chân ra. Okay? And then he stood up, đứng dậy. He's scared, hơi sợ tí. Okay. So I look at him and say, so what did you see? Thầy hỏi ông thấy cái gì? He says, I saw something very frightening. And con thấy con sợ chứ sợ. He admitted, he said, con thấy con khiếp. You scary, ông thầy nó vì sợ. Whatever he saw, maybe a ghost behind me. He didn't tell exactly. Chắc ông thấy con quỷ nào nó đứng sau lưng thầy nhè. These Taoists, mấy cái người đạo giáo, ông có cái nghề. The way he heals, thì các ông đạo giáo, ông thầy nó giỏi lắm. The way he heals, he open his eyes and see what the problem is ailing you. Trước khi ông chữa bệnh với con á, ông dùng cái thiên nhãn của ông á, he opened his heavenly eyes and he looked at you to see what your problem is. Ông mở thiên nhãn để ông coi thì quý vị bệnh gì. That's how he heals people. Very effective. Giỏi dễ sợ lắm. It's very famous in the Vietnamese community. And he's retired, by the way. Please don't ask for a referral. Ông giải nghề rồi. Ông giải rồi. He doesn't accept patients anymore. Okay. So he said, I saw something very scary. Okay. And I never saw it before. Chưa bao thấy. I said, okay. So he saw something, big deal. Nó nhìn kệ nó. And I said, what did you see in my đan điền? Thầy mới hỏi ông, cái đan điền thầy ra sao? I was curious too. Thầy cũng rất là tò mò, không biết cái đan điền mình nó sao. I've been practicing my đan điền for 10 years now. Luyện đan điền 10 năm, mình biết cái đan điền. I have no idea what my đan điền is like. Mình biết cái đan điền nó sao. So I'm curious to see what is mine compared to all these hundreds of thousands of people that he saw. Thầy thắc mắc, thầy muốn biết là cái đan điền nó khác cái đan điền 100.000 người, ông thấy là sao? He said, how is my đan điền? He says, I couldn't see a thing. Không thấy được gì hết. He said, but you were looking at my đan điền. What are you doing looking behind me for? Thầy chọc ông đó. Nó nhìn đan điền, nó nhìn tầm bậy. Anyway. So a few weeks later he came back. Vài tuần sau ông trở về lại. He came back. Okay. He's a very good doctor, by the way. He fixed so many problems. The monks, Vietnamese monks, they go and they receive healing from him. The big monks. Mấy ông thầy một sư lớn, ông tới ông chữa hết. And so a few weeks later, 2 weeks later, he came back, brought his two sons there with him. Đem hai thằng con trai tới. He says, bow to master. Lại thầy đi con. Okay, and he bowed to me. Okay. And I said, yes. You want to see my đan điền again? Có muốn thấy đan điền lại không? I said, no, I don't want to be a đan điền. I want to thank you. Nó cảm ơn thầy.
I said, why? Why you thank me? He says, you know, years ago, ông mới kể, mấy năm trước, he had a patient who's a colonel. Hồi trước có một cái ông bệnh nhân là đại tá. He has herpes. Bị bệnh herpes. Okay? And he came to me and he asked for help because the eruption was so painful. Tới cái cầu chữa tại vì nó lỡ đau quá. And so I worked on him. Mà con chữa ổng. Okay, heal his eruption. Chữa hết loét. Okay? And then I started having skin lesions. Con bắt đầu bị loét. So I fixed myself. Con tự chữa. Okay. And I used, so I asked him, I was very curious, tò mò ngay lập tức. I said, oh, wow, this is so cool, that he can fix herpes. Ông chữa herpes thì dữ lắm á. So I said, how do you fix herpes? Nói, ông chữa mình herpes cách nào, giang mai cách nào, cái gì, herpes tiếng Việt là gì hả? Whatever, herpes in Vietnamese is. I said, how do you fix it? Tell me, teach me. He says, is it you Eastern medicine? Dùng cái đông y phải không? I said, no. Eastern medicine is no, we don't know how to fix it. Cái đông y chữa không được. Yes? So I use a mantra to fix it. And so con dùng cái thần chú để mà chữa nó. See, this guy has many tricks up his sleeves. Ông đủ nghề hết á. At the age of 16, he went to learn learn mantras from a monk or something. Lúc 16 tuổi đó, bỏ nhà đi học cái thần chú của ông sư nào đó. So he has a lot of techniques. Okay? Có nhiều cái thuật lắm. So he used mantras to fix the herpes. Dùng cái thần chú để mà chữa cái bệnh herpes. And work. And help heal that guy. The guy still have, his eruption is not as painful, it's not as frequent as before. Nhờ ông chữa đó, cái ông đại tá đó. Sau này nó ít loét hơn mà lúc loét nó không có đau như lúc trước nữa. So he healed quite a bit. But then he migrated to him. Cái để chữa như vậy là với ông là cảnh cái bệnh herpes. See? He healed the herpes, so he took the herpes from that guy, he moved from that colonel to him. You got that? Now you know why he's retired. Bây giờ cứ biết tại sao, cứ biết hiểu tại sao họ về hưu rồi. He knows that when you heal people, you take on their illness. Chữa bệnh là phải gánh bệnh cho người ta. He does it for free, by the way. Ông chữa miễn phí, so why should he continue to do it? Once he understands Buddhism, he says he understands cause and effect. Sau khi chúng tôi giảng nhưng biết chữa bệnh là lánh bệnh người ta, he says, I'm retired. I don't want to do this anymore. Ông hiểu, ông chữa bệnh. Okay? So anyway, anyway, he came back to me 2 weeks later and bowed to me. I said, so what happened? Why you bow to me? I said, I have I have lesions in my hands. Ông về, ông phải chữa. Now he has to fix it. Has to combat herpes himself. Okay? And he says, I can deal with it, but he showed me a finger, that finger, I can't show you. The finger I can't show you. I used to have a picture of that. Hồi trước thầy chụp cái hình, thầy tò mò chụp cái hình. On the old phones. So now I'm old to iPhone 6, so I lost all my pictures. Bây giờ tới cái phone cũ thôi, bây giờ tôi mất hình ấy. I'm very illiterate, very stupid. So these things I can brag, put on my laurels. But anyway, he showed this finger I can't show you, and he says, you see, it's swollen. He says, what you see right now is just redness. Before it was swollen. Ông nói hiện giờ thầy thấy là nó đỏ thôi. Còn lúc trước nó sưng thôi.
And no matter what I did, no matter how many mantras I recited, it's still swollen. Ông từ chữa tới chừng đó thôi, and it itches, nó ngứa nữa. Okay? And when I talked to you 2 weeks ago for 2 hours, lúc mà 2 tuần trước con tới con viếng thăm thầy đó, thì con nói chuyện từ 2 tiếng đồng hồ. I came home, I realized that it went away. Nó biến mất đi, nó hết đi. The swelling, the redness went away completely. Okay, so I came back to you to thank you for your help. Thành trở về lại cảm ơn thầy giúp ổng á. I said, I didn't help it. Why would I help you? I'm no healer. Thầy nói không phải lỗi thầy. Thầy đâu có chữa bệnh ai đâu. It's not my job as a monk to go heal people. It's your job to heal people. I'm a monk. I'm supposed to be a parasite. Thầy nói là tôi là sư, là tôi không phải đi chữa bệnh người ta. Nghề tôi là nghề chữa bệnh, nghề tôi là nghề ăn không ngồi rồi. Okay, why would I want to heal you? You're wrong. He says, you didn't heal me? Nó nói, thầy không có chữa con à? Thầy nói, no, I didn't heal you. I swear to you, I swear to God. Thầy đọc với ổng á. Thầy không có chữa bệnh ổng á. He says, then that's what I thought. Thầy con cũng nghĩ như vậy. Okay, he asked my brother, and then my brother said, no, he wouldn't heal anyone. That guy's a chicken. He probably told me. Because I know better. If you heal people, you know, it jumps over to you. That's why I'm a coward. I admit to you. Thầy hèn dễ sợ lắm. Chắc ông hỏi em thì nói chắc là ông này ông khôn lắm, thầy này ông khôn lắm, chữa bệnh người ta nó nhảy qua mình phiền lắm. Thầy không chữa bệnh ai hết đó. And so he says, in that case, nếu như vậy, then the fact I'm with you, nếu như vậy có nghĩa là con ngồi với thầy 2 tiếng đồng hồ, your chi is so strong, help heal me. Thầy ngồi nói chuyện là 2 tiếng đồng hồ thôi, cái khí thể nó mạnh quá đấy. Okay, thành nó chữa bệnh cho ông. That's why he decided. So my point to you is that the chi, if your chi is stronger chi is higher level samadhi power. Nói cách khác, cái khí nó mạnh là tại vì cái định lực cái vị nó cao. Okay? The higher level samadhi, the higher level concentration, the stronger the chi flows. Cái định lực nó càng cao thì cái khí nó càng vận chuyển càng mạnh chừng đấy. Look at it this way. The chi is like the water flow in a river. Cái vì cứ tương tự giống như cái dòng suối nó có nước chảy vậy đó. Okay? The faster the speed of the river flow, the water flow, the fewer sediments. Yes? Và nếu như mà cái dòng nước nó chảy càng xiết, nó càng mạnh chừng nào thì cái đáy sông nó càng sạch chừng đấy. Tại nó cặn bã, nó đồng xuống không được. Cái khí quý vị cũng như vậy đó. Similarly in your body. The stronger your chi flows, the stronger your level concentration. Cái cơ thể quý vị cũng như vậy. Nếu như cái khí quý vị nó mạnh chừng nào, tại nhờ định lực quý vị càng cao, thì then it will attack the illness and unclog your energy blockages. Thì nó sẽ chữa bệnh cho quý vị, tại nó giải những cái nghẹt của khí quý vị. Illness is energy blockages. Bệnh là tại vì khí nó bị nghẹt. Similarly, mental illness is also energy blockages. Tương tự như vậy, tâm bệnh cũng là khí bị nghẹt. But it's a lot more complicated. Nó rắc rối hơn nhiều tí nữa. Okay? That's why it's easier to deal with the physical problems, illness than mental illness. Thành ra chữa bệnh cái thân nó dễ hơn chữa bệnh cái tâm. Okay? It's a lot more involved in a mental illness. Nó khó hơn nhiều. Okay? All right? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Yes, I have a question. Yes. You say mental illness. Well, my question initially it was what is behind criticism, and just to know myself more.
Criticism, meaning you're being critical or someone being critical of you? I think I have to identify it first in me. So, What's criticism? You're being critical? Behind criticism. Huh? What is behind criticism? Mean like you're criticizing others or others criticizing you? Well, others criticizing me, but then I raise that question: if I do it, how I do it, and what is behind it? No, you don't. You first you have to live with the fact that people are always critical of you, of me, of everyone else. Yes? Yes. We're all critical of others, aren't we? Yeah? I know I am. Cái câu hỏi là tại sao người ta chỉ trích mình? Cái đó là tại vì cái chỉ trích người ta chỉ trích mình là chuyện thông thường. We all critical of others because we trained to look at others. Tại chúng ta thích chỉ trích người, tại chúng ta quen cái thói được dạy, được huấn luyện nên nhìn ra ngoài. We are very good at spotting people's weakness. Mình nhìn cái chỗ sơ khuyết người ta dễ lắm. Yes? We like to look at people's flaws, weakness. Mình thích nhìn cái lỗi lầm người ta. At least I do. Okay? I really like to look at your flaws. Tôi thích nhìn cái lỗi cái gì dễ sợ lắm. Okay? And then when we look at your flaws, there's one reason why we like to do that. Có một lý do rất quan trọng mà tại sao quý vị thích nhìn lỗi người khác, cái sơ khuyết người khác. Because we are arrogant. Chúng ta rất là cao ngạo. When we see people's flaws, we feel better. We feel that we're better. Tại khi mà thấy lỗi quý vị, đó là một cái sự xác nhận là mình hơn người ta. When you see someone's flaw, it confirms your superiority. Khi mà thấy cái sơ khuyết người ta, nó xác nhận là mình hơn người ta. That's why we love to look at people's flaws. Okay? So far so good? That's the first reaction. That's what's behind it. Behind you, behind everyone. We like to look at people's flaws because it makes us feel better about ourselves. Yes? And why do we criticize? Tại sao mà mình chỉ trích người ta? Because of combination of being arrogant and being stressed out. So you have to let out the pressure, I think. And then now we have, Mary Jo here. I hope you will correct me as well because I'm a fake therapist as well. So you better believe the professionals. Don't believe me. Okay. So we love to criticize others because, first of all, we're arrogant. We are basically arrogant. We feel better. Okay? I don't know about you. I feel better. Thì đại khái ai cũng nghĩ là mình hơn người ta hết. Mình ngạo lắm. Number two, and we verbalize it because we need to let out the stress, the pressure. That's why we criticize others. That's one very, very big reason. Một cái lý do rất là lớn tại sao mình thích chỉ trích người khác là tại vì thứ nhất là mình ngạo, và lúc mình ngạo thì có nhiều lúc ấy mình đang bị áp lực ở trong đó, thành mình phải xả nó ra bằng cách mình chỉ trích người khác. So you release the pressure and you feel good. From the release as well, reinforcing, you see you better. Look at his face. See, touché. See, I got him. See. Khi mình xả được cái bực tức của mình ra, cái căng thẳng tinh thần mình ra, mình thấy phản ứng người ta biết là mình đúng, mình cần thích hơn nữa. It reinforces your ego. And that you condition yourself to criticize others. That's number three. When you're stressed out, ask your husband, he'll tell you. Oh, he knows. Right?
Anyone has anything to add? Có ai có ý kiến gì khác? Mary Jo, would you have anything else to offer to her? Why do people criticize? Sometimes it can come from a feeling of inferiority Hmm. or insecurity within oneself. Hmm. And we're built to compare. Hmm. I mean, it comes from a survival instinct, basically. Hmm. This need to know we're going to survive, and thereby making the other person smaller than us, Yeah. we can feel stronger and ensure our survival. So See, that works too for me. That's what I do too. Thank you. See, you do these things, you have these prejudices, and you don't even see yourself. Thank you. It makes my day. When you said that we actually- healing, the emotion of healing, can you heal from that? How do you handle it? And if you get to see it in yourself, it does well, because of course I criticize, and maybe I'm more harsh with the ones that are very close, like my husband or. Yeah, because they don't bite. Okay, let's face it. There's another aspect that we feel comfortable, we feel safe to criticize others. If someone points a gun at you, you think you're gonna criticize that person? Heck no. Or someone says, "I'm ISIS." Criticize me, please make my day. You feel lucky? Okay, so of course it's safe in all those things. You always take it out on the people who can't help themselves. Now, can you heal yourself from that? How can you manage? And You don't heal yourself. Is before letting it out. No, and, it's a bad way to release pressure. A very bad way. By the way, marriage inferiority is also considered arrogance. Arrogance is not only high, also low. Okay. Definition: arrogance. You feel you're superior. You feel you're inferior. You feel you are equal. very low energy state, actually. Okay, so but it's very interesting how your prognosis is very interesting. Okay, anyway, so it's the worst way to heal. You don't heal by criticizing others. Cái mà quý vị chỉ trích chả có lợi gì hết. Practically, it's useless. You ask me, unless you're a teacher, you know what you're doing. Criticism only breaks things and destroys things. Criticism usually is too destructive, unless you know what you're doing. Okay, the teachers use criticism as an expedient to teach. You use criticism to release pressure, to destroy. And so it's best not to criticize. Okay, and you learn from people like marriage or ways to convey the same information without being critical. I think it's a more constructive way of being. Criticism is always destructive to me. Sometimes when you're a teacher, you criticize because you want to destroy for a reason. You destroy the ego, but it doesn't help in general. I feel it's better for most people to avoid criticizing. Instead, they find other ways, more effective ways to convey the same message. Well, meditation. You have to cool down. The first rule of thumb is that when you realize that if you meditate, you detect it very quickly. You realize that you're angry or you're emotional. Don't criticize. And most often it's too late. Then you realize you made a mistake. You apologize immediately. You say, "I'm sorry. I was wrong." The best way to recover is to admit your fault. Okay? And you say, "I'm sorry, I have no right, I'm wrong, I'm totally wrong, please forgive me." Okay? And if I do it again, I try not to do it again. If I do it again, please bear with me. I'm working on myself. Be humble.
That's what I would do. Okay? And you work at not criticizing others. By recognizing that you're angry, you're upset, and you meditate, you do anything. You diffuse it, you release the energy. You go take a shower, take a hike, jump on a treadmill, I don't care, hop on a bike. Release the energy. Okay? Meditate. Oh, chant, yeah? Almost forgot. And then the best way is to meditate, because meditate will release the energy and will, if you go beyond releasing energy, it will clear your head. Okay? Cái thiền nó tốt nhất là quý vị đừng có chỉ trích người ta, tránh chỉ trích người ta. Thay vì chỉ trích đó, đi thể dục thể thao, đi bộ, đi bơi này nọ, hoặc đi tắm, hoặc là đi làm gì đó để nó bớt cái sức mình, bớt cái giận mình đi. Rồi cái tốt nhất là thiền nó bớt cái lửa giận đó. Xong rồi cái quan trọng hơn nữa, quý vị tiếp tục thiền, bớt giận rồi bắt đầu thì cho cái óc quý vị nó sáng ra. It clears your head. Then you can fix that problem a lot easier. Những đó tìm cái giải pháp để mà giải cái vấn đề nó dễ hơn nhiều. Okay? You clear your head. And that's when you see how to fix the problem. Instead of acting on a muddled head, you clear your head. You do nothing, you clear your head. That's how you handle it. Okay? It's wrong. I don't care what you know. You may feel good when you criticize others, but it's short-lived because you make yourself a lot of enemies. And you dig your own graves. Okay? People don't forget. People like me, you criticize me, I will never forget it. That's all I know. You know. Okay? Does it help? It's the bad idea to criticize. See, she has something to add. Most of the time when you can clear your head, you solve the problem with the other person. You don't have to do anything with them. Because your energy is going into the problem. And when you remove your energy from the problem, you can diffuse the whole situation with that person. You may never have to say anything at all. See? That's why you pay for such advices, you know. It makes so much sense. Yes, See? it does. Yes, Okay. it does. All right. Also, when you're being criticized right now, that you say, "I don't forgive," I am trying to. Makes you feel better. I will never forget. You wait. You just wait. I'm not doing anything right now because I have to meditate. But I will find a way to take my revenge on you after I meditate. No, I am. I was worried because I was thinking that I was having some memory problem because I was letting things go, and I was like, oh, if I let them go so quickly, then I'm gonna allow people to hurt me. But then, you know what? I just remember what you told me last time. Hurt me, I can heal myself. And I guess when you say heal myself is through chant, through meditation. I just talked about how to handle it from the aggressor perspective. When you're about to criticize, don't do that. Hold back. Thầy mới nói là cái về phương diện cái người mà chưa mua chỉ trích người ta đó, thì cái việc tập cái thói đó chặn lại, đừng chỉ trích người ta. What about you as a victim? Còn cái người mà nạn nhân thì sao? What do you do? Here's why I teach you. Would you like to know? Okay, it's free, yes. and you can talk to manager later. Okay, here's what I do. I will teach you. When people criticize you and they're so wrong, it is so unfair, right? It is so much nonsense. Người ta mắng nhiếc mình, người ta chỉ trích mình hoàn toàn ta sai lầm. Clearly they're wrong. Okay, what do you do? No. I can practice patience. You do this, rub your hands internally. And don't smile. Don't be stupid. Đừng có cười. Okay? You only do this internally.
Okay? You're so excited because you have the chance to learn to be more patient. Endure. That's all you do. Endure. That's the best way to deal with it. You just endure. If your wife yells at you, don't smile. Okay? It would be idiotic. It will only inflame her anger. You just act hurt, Don't act too hurt, okay? Act a little bit hurt. Just a little hurt. But internally, this is so good. Okay? That's how you do it. If you do it like a Chan guy, like a ballet in the Netherlands, he's just like unmoving, like a Chan-like. You only provoking people. Mà người ta mắng mình mà mình giống như mình nhập cái định về là quý vị dại dễ sợ lắm. I would act hurt. That's what I do. Okay? That's what you do. It's that simple. It's that simple. When you criticize or hurt, that's when you say, this is my chance to learn to be patient and endure this hurt until it no longer hurts me. Cho tới khi nó không, that's why I don't justify myself, mình không cần đính chính. I let them keep on criticizing me, even if they're so wrong. You just take it because it helps build your patience, makes you a better person. That's what makes you a better person. You become more patient, not just by words, by being able to endure. Does it make sense? You become better by enduring, not by fighting back. Nói cách khác là cái vị cứ nhẫn thôi, đừng có nói vậy. Nhẫn chịu. Tại cái cơ hội để mình tập cái nhẫn. Người ta mắng nhiếc mình, người ta hành hạ mình là cơ hội để mình tập cái nhẫn. Mà khi vị tập nhẫn được như vậy là có gì? Quý vị trở thành con người cao thượng, tốt đẹp hơn. Alright? Does it help? Yes. Okay. Be more patient. Let's go to lunch. Okay. Make me dùng trưa. Thank you. Master, can I have a request for next week? Yeah. Do you think